Hello, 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 hello. Xin chào anh em. Buồn quá anh em ạ. Tôi đang không hiểu tại sao tài khoản chat.com của tôi lại bị khóa 60 phút. Thì tôi kể với anh em là cái lần đầu tiên tôi bị khóa tài khoản. Lúc ấy tài khoản của tôi là elo cờ chớp 5 phút. Chớp 5 phút là elo 1k3. Tôi không hiểu tại sao, hay là tôi chơi nhiều quá hay là như nào, bên họ khóa luôn tài khoản tôi, khóa vĩnh viễn luôn. Như nãy trong cái quá trình mà mở game lên xong chờ một lúc này, ui dồi, con này nó đi qua. Hôm qua vừa mới thu phục con này xong. Nên là ở đây tôi kể tiếp cho anh em là hôm qua, à đâu, hôm nay vừa nãy thôi, tôi thua một ván cờ nick mới nhá. Nick tôi đánh lên hơn 600 elo rồi. Tôi đánh từ 400 elo đến 600 elo. Tôi đánh trong vòng 4 ngày. Mỗi ngày tôi đánh tầm khoảng mấy ván thì đấy, trong thời gian chờ game này thì có lần được điểm, có lần không. Nhưng mà tôi đánh, một lần chờ này tôi chờ lâu lắm. Tôi đánh tầm khoảng 6-7 ván xong tôi lại thôi. Tôi không hiểu tại sao nó lại bị. Vừa nãy có một ván tôi chơi thua. Tôi đi xa mấy nước, tôi chơi thua, tôi đầu hàng. Tôi đầu hàng kiểu gì mà cuối cùng nó lại bảo tôi vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng, xong nó block tôi 60 phút. Không hiểu kiểu gì. Cái bọn chat.com này nó thế nào. Dưng lại bị block 60 phút. Thế thì thôi, 60 phút thì vào Hogwarts Legacy. Legacy. Thì theo như tôi tìm hiểu là anh em chơi đoạn này là cũng gần hết phần cốt truyện rồi. Trong nhà này có cái giường này. Ui, khóa cấp 3. Thì anh em thống nhất là anh em mình sẽ đi hết phần cốt truyện. Tôi sẽ cố gắng làm sao cho mình học full được cả nốt cái phép này. Avada Kedavra. Đấy, tôi sẽ cố gắng làm sao mình học được nốt phép đấy, xong rồi là mình đi nhiệm vụ. Tôi để tôi xem nhiệm vụ xem đã có cái nhiệm vụ học cái phép hay chưa. À đây, có rồi, có đồ hay quá, tuyệt vời luôn. Thế từ từ mình đi học cái phép này trước nhé. Ô, minute dạy mình phép này à? Bản đồ này. À, từ từ, đã đến đây rồi thì đi xem có đồ gì bán, bán đi đã. Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you. Ô, hôm qua mới nâng cấp chổi, hôm nay lại nâng cấp tiếp à? I truly enjoyed working with you. Thank you for believing in me. Nâng cấp chổi lại nâng cấp tiếp. Có cái mặt nạ này, mặt nạ cam này. Thanks for stopping by. Mình đang đeo mặt nạ gì? Rồi, hay quá. Thế thì về Hogwarts ngay. Về Hogwarts rồi đã. Tôi giám định cái này xong tôi mặc vào đã, cho nó hoành tá tràng đã. Không hiểu tại sao bên chat.com tôi nói thật là tôi cũng chưa đọc cái quy tắc cộng đồng của nó như thế nào, nhưng mà nó cứ khóa tài khoản của mình vô tội vạ. Mà mình có cheat hay là mình có gian lận hay là cheat chủng gì đâu. Gì đấy? Ôi, sao lại khóa mõm ấy này? Khẩu trang à? Khẩu trang bằng da à? Tự dưng lại đeo cái dọ mõm. Thử dọ mõm thì dọ mõm. Đi tìm Ominit à? In the shadow of the relic.
May quá, chỗ này có cái điểm tele rồi. Bị khóa rất là buồn, nó đang đánh mấy trận cờ, đang lên thêm được 20 elo nữa rồi, thì để gặp cái ván thì mỗi game thắng ấy mình được tầm khoảng từ 7 cho đến 8 elo ấy. Còn thua thì mình cũng bị trừ tương tự như vậy thôi. Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here. Wait, Anne, please. Ominous. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominous. Make sure he's all right, will you? I'm glad you're here. Người yêu ơi, ngoài kia mùa đông đã rơi, lạnh không em lẻ loi bàn tay, gió rồi, gió rồi, gió rồi. An ơi, ui, ui cái vãi cà piu ạ, ui giật cả mình ạ, ui trời, tự dưng em biến mất một cái cách nữa, vãi cật bè. Vãi cái này, giật cả mình luôn. Sebastian? Inside đâu? the catacomb. Bên trong hầm Frankly, mộ. I was surprised you weren't with him. Ominous. Tôi còn bao nhiêu việc rồi, bạn tưởng lúc nào tôi cũng đi You theo did nó what được you đấy. had to do, and I agreed. It might well have salvaged my friendship with Sebastian for the moment. Tôi đã làm You cái gì did phải làm. agree, and it did save your friendship with Sebastian. For the moment. I thought we'd gone too far before, but Sebastian is in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. Chết rồi anh em ạ. Bây giờ là có một cái lợi bất cập hại là In theory? What are you talking about? You'll see. We need to hurry. có một cái lợi bất cập hại là theo như những gì mình theo những gì mình biết ấy. Để tôi set up phép. Theo những gì phép tước đũa, thề luôn là cái phép tước đũa này với cái bọn thổ tá hắc lào này nó nhiều khi nó không cần ấy. Nên mình sẽ phép này là boom ba đà này, phép này là chém gió này, Hasagi này, Confringo này. Mình sẽ thêm một cái Imperial này để thao túng kẻ địch này. Ôi, hợp lý rồi. Cái phép tước đũa nhiều khi cũng chả tước được. Last time we were here, this place was crawling with spiders. We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly. Cái mộ này hình như đi vào rồi hay sao ấy chứ đúng không? Where was Sebastian when you and Anne found him? Từ vào này. Just ahead, in the great room. Accio! Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Chờ tôi tí nhá. Tôi tính là lại hơi tham. Accio! Kìa. Này đi vào rồi đúng không? Ồ, tôi nhớ là cái hang này đi vào rồi. Cái hang này chính là cái hang lấy cái bảo vật đi. Cứ phải đánh một phát cơn single vào cái bọn này. Imperial. Bọn ông binh này cứ phải đốt cháy nó này.
Chết rồi các ông ạ, tôi lại hết máu rồi. Tôi lại hết máu rồi. Mà sau này kiểu gì thì kiểu trước sau gì cũng đánh boss. Boss mà không có máu thì ôi giời ơi lắm này. Trên người thì còn bao nhiêu cái lọ. Trời ơi mấy cái con này. Bao nhiêu cái lọ thuốc cường dương bổ thận các kiểu. There weren't this many in theory before. And there's no sign of Sebastian. Cái này đó. Người mẹ xuống giờ. Ba đà. Imperial. Imperial. Confringo. Potato. Stupefy. Confringo. Defender. Ui. Bombarder. Confringo. Imperial. Potato. Stupefy. Confringo. Bombarder. Defender. Skin chém này rất là mạnh nhá. Hồi chiều cũng lâu nữa. Confringo. Imperial. Imperial. Defender. Ui. Tôi sắp hẹo rồi. Confringo. Mình hít cố lên bạn ơi, tôi hết máu rồi. Bombarder. Defender. Hold on a Bạn moment. ơi, I was so worried about Sebastian I didn't even realize. tôi Anne's cảm got giác to như get mấy con quái càng Solomon. ngày nó càng mạnh When hay she sao ấy. first saw the inferi, she thought Sebastian was being attacked. Hay là But mình then phải he có showed một her the combo relic nào nó and said chuẩn he'd chỉnh nhỉ? learned how to use it. The carvings on the relic were Ví dụ như là với cả cái bọn âm binh này chẳng hạn là mình dùng cái phép Not exactly. incendio He's controlling them. lửa trên diện rộng ấy, This is mình học kết hợp thêm cái powerful pháp dark lửa trên magic. diện rộng ấy. Creating inferi is incredibly difficult, but controlling Mình them. thiếu sát thương diện rộng As không ạ? Anne and I frantically Vì toàn sát barricaded thương the đơn mục tiêu à? inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay À đấy, here, I nhắc lại didn't cái việc mà realize what she meant. lợi bất cập hại Solomon threatened to go là to nếu the mà sử headmaster dụng if cái he heard phép of mà Sebastian hút dealing with dark cái magic. I need to get to Hogwarts. cái I đau must đớn ra get khỏi Professor người back An chẳng hạn. first. Twist the Nó story gặp a một bit, cái make him là think it's a nó sẽ family mất fight. luôn cả cảm xúc. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Hỉ Sebastian. nộ ái ố là chịu luôn. Be careful. Vừa nãy bạn nói gì nhỉ? Tôi cũng không kịp nghe. Bây giờ đi đâu? Tìm Sebastian thì đi tiếp vào những cánh cửa này chứ còn sao nữa. Confringo. Defender. Bombarder. Confringo. Defender. Potato. Stupefy. Confringo. Bombarder. Tôi nhớ là tôi đã học cái phép gì mà chiêu hồi chục đánh hồi máu rồi đó. Nhớ đây. Accio. Wingardium Leviosa. Levioso. Accio. Wingardium Leviosa. Levioso. There's Sebastian. Mày đứng ở đây làm gì bọn này mày?
Ui, bọn này có quần có áo đàng hoàng đấy. Trời ơi, Isn't Nhật this ơi. incredible? Mày trở thành zombie chúa rồi à? Ôi rồi ôi, Nhật ơi, sao mày lại trở thành zombie chúa rồi? Sao bọn này nó nghe lời mày à? Trời ơi, bọn này nó có quần áo nó khác hẳn bọn kia luôn. Hay là mày giết người rồi là khiến người ta trở thành zombie đấy Nhật? Trời ơi, Nhật ơi, thao hóa quá Nhật ơi. Sebastian, Tao I lại lỡ told dung you, túng cho mày. the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it. Just as I can control the Inferi. Control? I had to fight the Inferi all the way. Bình tĩnh Nhật này. What have the two of you done? Accio relic. Ui, Solomon, go! The relic! thôi, ông này ông hủy mất cái cổ vật rồi rồi. Búng đòn luôn. You'll pay for this! À, ui rồi, chết rồi. Chú cháu. Levioso! The two of you are come too far. I'm ending this. Levioso! That relic was going Imperial! Vẫn dùng thứ luôn. Đánh con này đã. Confringo! Defender! Ui rồi nó vả tôi. Ui, sao ông này cũng bị ảnh hưởng bởi bất dung thứ à? Protego! Stupefy! Stupefy! Tôi sắp hiệu rồi. Now you've Tôi gone sắp too far. hiệu rồi. Ông chủ ơi, cháu xin lỗi nhá. Ui, sao lại không đánh ông chủ à? Thôi tôi hiểu rồi anh em ơi, tôi hết máu rồi. Sao tôi tôn niệm lời nguyền bất dung thứ của ông này, sao ông không đánh quái, ông lại đánh tôi? Imperial cơ mà. Isn't this incredible? Sebastian. Imperial. That relic will be able to save Anne. Ui. Stupefy. Defender. Confringo. Bombarder. Protego. Stupefy. Imperial. Confringo. Stupefy. Bombarder. Defender. Đây rồi. Ui, không chết luôn ạ. Đúng là Stupefy. Defender. Confringo. Bombarder. Protego. Stupefy. Stupefy. Defender. Imperial. câu giờ. Confringo. Stupefy. Bombarder. Sorry, it had to be done. Confringo. Ui, tôi xin mày. Imperial. Defender. Confringo. Đúng này. Now you've gone too far. Protego. Stupefy. Imperial. Confringo. Bombarder.
Ôi, hay lắm. Hay lắm quái á. Defender. Bombarder. Protego. Stupefy. Confringo. Stupefy. Ôi giời, ôi giời. Imperio. Xong giật xét ông này đi. Stop. Confringo. Defender. Ui. Ui, ông này sao ác thế. Bombarder. Confringo. Imperial. Từ tôi thấy cái phép này nó không hiệu quả rồi. Tôi phải dùng cái phép dí dí này. Còn là cái phép này. Flip pendle. Defender. Bombarder. Defender. Confringo. Defender. Confringo. Ui. Defender. Defender. Confringo. Bombarder. It had to be done. Defender. Confringo. Ui. Ui. Defender. Confringo. Defender. Sender. Defender. Bombarder. Ui. Từ phải tiêu diệt ông này. Ui, mấu chốt là ông này rồi. Confringo. Ui. Defender. Lộn. Ui. Mấu chốt là ông kia rồi. Defender. Confringo. Defender. Bombarder. Tạc ghét vào ông ấy đi. Defender. Confringo. Defender. Confringo. Defender. Bombarder. Tình trạng đánh mãi nước quái này là không bao dở rồi. Confringo. Defender. Ui. Đâu rồi? Ông ở đâu rồi? Giết ông ấy đi. Ông ở đâu rồi? Đây rồi. Confringo. Bombarder. Defender. Ui, ông ấy chạy rồi. Đâu rồi? Nhật ơi. Confringo. Defender. Bombarder. Rồi. Ui, cái mấu chốt là đánh ông đấy. Chứ không quái nó cứ thế nó ra. Cannot be healed, Sebastian. You must stop. I won't let her suffer. Ui, Nhật ơi. Ôi, thằng Nhật nó xử chú nó rồi. Ôi thôi. Ui, cái kết để học được cái ấy đấy anh em ạ. Đây nó chính là cái kết để mình học được cái phép Avada Kedavra đấy. Kevada. Kevara đấy. Đây là cái giá phải trả đấy để học được cái phép đấy.
choice. Oh, Anne. What have you done? Đây là cái giá phải trả để học được cái phép đấy đấy anh em ạ. Ui, nó drama, nó bi thương. I must get out of here. I can't let him leave. Có khi nào Ominid đã đúng không? Sebastian, wait! Nhưng mà chính ông kia là người khơi mào mà. Tầm này là không có chuyện đổ lỗi. Stop, Sebastian. Hold on. Mình đã ủng hộ thằng Nhật. Mình tôn trọng quyết định của nó bởi vì nó muốn cứu em gái nó. Và mình cũng một phần là mình muốn học cái phép Avada Kedavra gì đấy. Một phát ăn ngay, một phát trên luôn đấy. Đấy. Nếu mà đây là một phần của cốt truyện này. Đây là cái giá phải trả cho cái việc mà nhân vật của mình sẽ học được cái chiêu đấy. Cái chiêu lời nguyền bất dung thú Avada. I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us. Not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it. You went too far, Sebastian. I can't think right now. I need to leave. I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft, all right? Mình mới chưa học được cái phép đấy à? Hay là phải về trường mới học được ta? Ở trong vừa nãy trong cái đoạn thoại ấy, thì nó có bảo mình là ai cũng ấy đấy thì học cái phép đấy nó cũng đâu có cái gì xấu xa là như nào đâu. Từ hãy thử trở về trường đó nào. Từ. Giả sử như mình lốt lại cái chỗ đoạn đấy, mình thử chọn cái phương án là ai cũng nên biết thì sao? Tải trò chơi. Thì liệu nó có dạy cho mình không? Hiện tại là mình chưa nhận được cái đâu nhé. Đũa phép bản đồ. Từ. Đoạn này là đoạn qua cái đấy rồi. Rồi. I can't let him leave. Đây. Thế liệu nó có dạy cho mình không? Sebastian, wait. Biết cái gì, tao đang còn chạy trước cả mày.
Thực sự là mình rất muốn học cái chiêu đấy. Mình không thể kết thúc con game này mà không full chiêu được. Nó buồn á. Stop, Sebastian. Hold on. Ê, không phải đây à? Là cái cổ vật đấy nó có thể điều khiển bọn thây ma. Mình trở thành thây ma chúa, zombie chúa. What is it? Why wouldn't you stop? I was... And once He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. You clearly care more about Anne than your uncle ever did. I knew you'd understand. I À, did do cái này the là right bênh thing. nó này. You Để nó did. nghĩ là nó làm là I điều would đúng have đắn. done the same, if I knew how. I À, could teach you. từ từ. Đây là mình đang bênh nó. Mình đang bênh nó để nó dạy cho mình cái phép này. Mình lại trở thành thằng hai mặt. Giả sử mình chọn không phải lúc này thì sao? Thank you, Sebastian. Perhaps now is not the time. Of course. I can't think right now. I need to leave. Thế sau này I nó có can't dạy mình stay nữa here. không? I need to find Ominous. Sebastian, Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft, all right? Thấy chưa? Bản đồ. Từ từ, mình đã dựa theo cái hướng đấy rồi nhá. Mình bảo lúc khác nha, đúng không? Thế liệu bây giờ nó có dạy mình... Ơ, cái chỗ đấy nó đâu ấy nhỉ? Nó sảnh trung tâm đúng không? Thế liệu bây giờ mình quay về phòng ấy, nó có dạy mình phép đấy không? Thì cơ bản là mình muốn học. Ơ, không ở cái sảnh này rồi. Ở cái sảnh khác rồi. Bên này à? Đúng rồi, bên này. I wonder if you might be able to help me with a small Cái chỗ project. nào ấy nhỉ? Xong còn mình cần ví dụ cái phép dập lửa ấy. Phép dập lửa để mình chui vào kia mình lấy đồ ấy. Chui vào trong thư viện nó có cái lò sưởi ấy. I wondered if you might teach me how to cast that curse you mentioned. Oh, which one? Ô, ở đây cũng có. On second thought, perhaps I don't need to learn any curses at the moment. Very well. Let's speak again soon. Từ từ. Thế thì để mà có một cái kết drama nhất mà mình không trở thành người xấu thì mình sẽ tải lại trò chơi.
Ở cái phần hang động này mình sẽ không kiểu ba phải nữa, mình sẽ bảo nó là không ai nên biết, sau đó là mình về mình học thử xem là như nào. Looks rather dark. What is Mình it? chỉ sợ là không học được ấy chứ. Why wouldn't you stop? You went? I can't stay here. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft, all right? Lộn. Rồi bây giờ mình sẽ tiếp tục là về trường này. Trường vào mật thất. Ok. Dưới à? Ô, sao cái đũa của mình lại trở thành đũa này rồi? Đũa của mình phải là màu trắng chứ. Sao lại thành màu nâu? Ở đây. Nhật đây, dạy phép Nhật đây. I wondered if you might teach me how to cast that curse you mentioned. Oh, which one? Đây, I'd mình vẫn học like được to cái phép này. learn how to cast the killing curse. After all that's happened. Very well. You need to be precise with your wand movement. Avada. The incantation is Avada Kedavra. Kedavra. Are there any other curses you'd like to learn? Kedavra. Tôi đã lời nguyền I'd chết like chóc. to learn how to cast the killing curse. After all that's happened. Very well. You need to be precise with your wand movement. The incantation is Avada Kedavra. Are there any other curses you'd like to learn? That's all I wanted to learn for now. Thank you. Of course. Mình thường học là You're the phải only bấm one bấm with cơ whom I mà. would entrust such knowledge. Let's speak again soon. À đây. Bây giờ mới bấm. Nhật à, cậu biết gì không? Chúng ta dừng lại ở đây thôi. Tôi xin lỗi. Không có gì đâu Nhật. Tôi đi nhá. Tạm biệt bạn. Rất chia buồn với gia đình bạn. Giờ mình phải đến Hogwarts. Mình lên cấp đúng không? Cái này học rồi. Đơn này đáng nhẽ là đánh cái bọn đấy mình phải dùng cái phép, mình phải học cái phép incendio này này. Đấy, thì đánh cái bọn kia nó mới hiệu quả.
thì nó mới mạnh, trong chiến đấu đi đánh bọn Goblin nó mới mạnh. Phép này cũng hay này. Đây, phép này đi, bởi vì là cái Diffindo này rất là mạnh, chém sát thương rất là rát, mà giờ nó còn lan ra được mục tiêu khác nữa thì càng ngon. Nên là mình phải cố gắng học hết bằng này, cày cấp học hết bằng này, đánh nhau cho nó ác. Liệu mình có đi làm nhiệm vụ xong rồi mình lấy thêm cấp không nhở? Mình thu thêm kinh nghiệm, mình lên thêm cấp không? Đầu là mình cảm giác như là các cái phép đánh nhau của mình mà nó ok rồi, bắt đầu là mình đi đánh boss nhiệm vụ chính tiếp nhở? Kiểu gì thì kiểu đi cầm đũa mới như này là chuẩn bị đi đánh boss rồi. Mình phải cần chuẩn bị thật tốt để đánh boss. Bởi vì có khi là đánh boss xong chả còn cái gì để mà đánh tiếp ấy. Ý là như thế. Đấy nhá, đi dẹp trại à? There's Ollivander's. I hope he can help me craft the Keeper's wand. It's terribly upsetting to witness ourselves punish themselves. Chào. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Yes, Professor Fig sent an owl informing me that you'd be coming. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Tự dưng lát thế. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Repaired broken wands, of course, but this is something else entirely. Lại hết lát Keeping me rồi. on my toes, aren't you? I Anh yêu think thế I nhỉ? can work with what you've brought me. Let me see what I can do. Làm sao để chơi mấy trò này nó mượt mà nhỉ? Hay là mình giảm cấu hình xuống nhỉ? Hay là mình mua cạc mới nhỉ? Cạc này mình cũng mới mua năm kia mà. À, nó mới mua năm ngoái chứ, mới được có. Đúng rồi. Tầm tháng 5 năm ngoái là mình mua con cạc 3070 Ti này. Nếu mà tự dưng giờ lại đi mua liệu vợ nhỉ? Ôi trời ơi, giật quá. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. I'm afraid you're on your own. Victor Rockwood. I've ensured that we have a moment to ourselves. Mày cứ liệu cái thần hồn come. này đấy. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. Giả sử nhá, hôm nọ It would mình be quay fools bằng not to work video ấy, together. thì bằng CPU ấy thì có vẻ là cũng What's hơi that lác lác you've một got chút. there? Giả sử như bây giờ mình nâng cấp máy lên, Might sau đó this là mình chuyển sudden sang visit to the mình wand render maker bằng have something to do CPU thì with có ok our hơn không nhỉ? mutual pursuit? Thì GPU nó đỡ phải record. I have no Phải idea what render you're talking record. about.
Đáng suy nghĩ đấy. That repository is my birthright. Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen Cái phần mềm and not heard. Animate Desktop làm cái avatar con mèo này. Ui, nó cũng đang ngốn GPU lắm các ông ạ. Ui, nó ngốn 50% GPU này. Không hiểu là nó xử lý đồ họa cái gì với cái nào. Cũng có thể là cũng một phần là do cái này nên là nó mới lag. Thiên hạ của vi cường. Ôi, xem nhiều không? Rookwoods don't go down easy. That's stupid. You can do. Bombarda. Expulsor. Unexpected. Confringo. None of that. What have you done? You can't hold out forever. Confringo. Bombarda. Potato. Stupid one. Get out of this alive. Đây rồi, một phát ăn ngay. Đúng rồi. Cái này cũng một phát ăn ngay này. Ui, ui tôi lại quên cái vụ máu rồi. Ôi tầm này chỉ có kỹ năng thôi. Nấu đam này, nấu đam này. Máu, máu, máu đây thôi. Đánh bọn này rơi máu. Confringo. Bombarda. Stupefy. Confringo. Expulsor. Stop that at once. You're only delaying the inevitable. Stupid. You're afraid to fight back. Confringo. Bombarda. Stupefy. Thằng trâu thế. Trâu thật đấy. Confringo. Bombarda. Stupid one. Ui. Ui, nó dùng thuốc. Ui, chơi bẩn vãi. Ui. Stupendous. Mày này. Ui, cái này của mình cũng được một chém chết luôn. Novice luck. Confringo. Ui, bây giờ đánh vào nó cút đúng không? Ui. Tuổi đi chứ ai. Ui, nó cũng định dùng cái phép kia một phát ăn ngay mình luôn này. No. How delightful. Ui. Put you out of your misery. Đau đấy. Rookwoods don't go down easy. Potato. You can't hold out forever. Bombarda. Defender. Confringo. Ui. Confringo. Well, fight for me. Confringo. Was that meant to be an attack of some sort? Một phút rồi. Potato. Stupid one. Phá kiên của nó. Confringo. Confringo. Đây rồi. Một phát ăn ngay. Ui, không trúng nó à, trúng thằng nào đây? Defender. Confringo. Bombarda. Confringo. Ui.
Máu à, máu à. Ui sao lại có âm binh ở đây ạ? Pathetic. Confringo. Potato. Thought you had. Binh ở đây. Ui, One me. Bombarder. Will you hold still? Confringo. A lamb to the slaughter. Confringo. I'll make you wish you were back at school. Bombarder. cái phép này nó hủy chiều lâu ạ. Đúng là theo một phát ăn ngày cái phát hủy chiều lâu thế. Ui ui Time for summer. Defender. Confringo. Bombarder. Defender. Stupid one. Defender. Confringo. Bombarder. Rốt phút này. Ui chờ cơ hội phản công. Đây rồi. Dodged an attack. Rise and fight. Ui đâu lắm. Come on, you afraid to fight back? Đây rồi. Ôi rồi. Đây nào. Đây rồi mà trả tới đây nào. I like the looks of that encampment. You made a mess. No more happy days for you. Confringo. Defender. Bombarder. You killed the wrong place, child. You made a great mistake. Confringo. Stupid one. Mình phải tận dụng địa hình nhiều hơn. Đồ đạc ném nhiều hơn. Reset vật. I've seen you use Expelliarmus many times. Won't work on me, I can tell you that. Confringo. I know your kind. You weaken quickly. Look what you've done. You pay for that. Defender. Confringo. Bombarder. Ui. Cảm ơn rồi. Lộn nào, lộn nào. Die for that. Expulsion! Potato. Trying to make me an admirer. Confringo. Bombarder. Expulsion! Quite conductive, aren't we? Now the best you can do. Defender. Confringo. Bombarder. Ui nhanh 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 nhanh. Potato. Can't hold out forever. I'd advise you not to do Confringo. Bombarder.
Ui, máu đâu, máu đâu, máu đâu. Ui, à, sao mà lại là B? Rồi, máu rồi. Ui, không có máu à. Stupid one. That was a mistake. Confringo. Stupid one. Confringo. Confringo. This one was my best work. Ê ơi, Rock hút. Chết đi Rock hút. Rồi. Hay quá. Đây, nút gì nữa đây, nút gì nữa đây. Mày cái đi. Yes. Yes, đẳng cấp. Đẳng cấp. 3 tiền. Hải nghèo vãi cả bèo. I can't believe it. Rookwood's reign is finally over. I'll need to send an Alternati right away. Cái mấu chốt là For gì? now, though, Cái I mấu need to chốt get là back to phải the map tiêu diệt chamber được and tell thằng Fig what happened. thằng đầu đàn. Bò sinh, bò sinh. Đâu bò, bò sinh thế. Rất tiếc là bò này lại không ấy vào nhỉ? Không thu nào vào nhỉ? Không cho vào trong cái túi mang về được nhỉ? Đấy, mấu chốt là phải tiêu diệt thằng trùm. Và khi tiêu diệt thằng trùm xong thì Revelio. top 3. Goodness. Not a party to attend by myself. À, đánh cái này là nếu mà trong cái quá trình mình đánh là mình nên tập trung vào trong ấy này. Nên có những cái trong cái combo của mình ấy là có nên là kết hợp cả cái gì nhỉ? Các cái đồ vật trong địa hình nữa, nó sẽ lấp vào cái khoảng trống trong combo của mình. Giả sử như combo của mình nó không được trọn vẹn, nó không đủ dài chẳng hạn, thì có những cái pha mà sử dụng cái đồ vật ấy, nó sẽ cancel được cả cái chiêu của bọn kia luôn. Giả sử như cái lúc mình đang chuẩn bị dính chiêu rồi nhá, thì bắt đầu là mình lôi đồ vật ra mình ném, thế là mình counter được cái chiêu đấy luôn, mình cancel được cái chiêu của bọn đấy luôn. Và mình ví dụ như mình sử dụng những cái phép mà nó có animation thi triển, như kiểu là mấy cái phép lời nguyền bất đồng thứ này là cũng được. Nó về đâu nhỉ? Thất à? Nhau tung chảo cái lên. Nếu mà bây giờ mình mua con 13.900k này, con i9 13.900k này, xong đầu là mua cả kit RAM DDR5 này, DDR5, xong đầu là mua lại phải đổi main mới, bởi vì tôi đang dùng i7-18, xong tôi chuyển sang record bằng CPU, thế là gánh được một phần cho GPU. Cũng hợp lý đấy. She's devastated. She just buried your uncle alone. I did it for her. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Turn me in? Sebastian. Did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know.
I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. Don't worry, Sebastian. I shall speak with Ominous. Thank you. You're a good friend, truly. No matter what happens from here, Này nó cũng là một cái tweet I'm thôi. glad we met. Poor Sebastian. Cái câu chuyện về cái ông kia chết nó chỉ xảy ra khi mà mình học cái phép, mình quyết định là mình làm nhiệm vụ, nhận cái nhiệm vụ này và mình làm, mình học được cái phép lời nguyền bất dung thú Avanda Kedavra này. Ominous? What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Thằng kia khen mình là bạn tốt, giờ lies mình ahead, lại we khen nó must là bạn tốt. face it together. Mình lại khen thằng này I là bạn know. tốt. Rồi. The Filer Repository. Mr. Ollivander Fashion. Độ phép từ những cái Keeper Advice. Rồi ok. Đã Fashion, một cái đũa phép từ những cái Keeper, những cái người bảo vệ kia. Giờ để trở lại phòng bản đồ. Now to return with it. Đấy. Bây giờ đi trở lại cùng với nó tới phòng bản đồ. Cái nhiệm vụ này là Defend Hogwarts, phòng thủ Hogwarts từ Ranrock. Thế thì thằng Ranrock nó tấn công Hogwarts à? Từ từ nha. Từ từ. Bây giờ xem nào, kỹ năng. Bây giờ mình cấp 29. Liệu là bây giờ để mà phòng cần thiết. Cái phép gì trông hình như cái quả sầu riêng cái này. Mình không cần mấy cái phép. Mình không cần mấy cái phép này đâu. Mấy cái phép linh tinh này. Phòng cụ này, tấn công bằng ấy này. Mình cũng chả dùng thuốc, dùng thiếc. Thế bây giờ thế này. Thế thì xem lại kỹ năng là nghệ thuật hắc ám. Giết kẻ địch bằng Avada Kedavra cũng sẽ giết tất cả những kẻ bị nguyền rủa này. Ui, cái này mà đi nguyền rủa xong đầu là kết hợp với cả cái phép Imperial ấy, là khi mà mình nguyền rủa thằng này thì thằng khác nó cũng đi nguyền rủa thằng khác. Đấy, đây là cái phép này này. Xong rồi chúng nó nguyền rủa lẫn nhau.
Sau đó là mình dùng cái vibra phát là chết hết luôn. Đây mới đúng là nghệ thuật, dùng từ nghệ thuật nó không sai mà. Chúng ta có 5. 5 với 8 là... Ui, 13 cấp ạ. Để mà đánh được cái này phải 13 cấp á. Cái này cũng hay này, phép này cũng hay này. Từ từ, nhưng mà mình sẽ tập trung vào tầm khoảng 3-4 phép gì đó. Kedabra nhá. Mình sẽ thêm một phép ví dụ như là kẻ tấn công bởi Crucial. Crucial cũng là một phép theo kiểu là phép Crucial này chắc là không dùng đến này. Cái phép này cũng hay này. Imperial. Nhưng mà trong chiến đấu mình chỉ có 4 phép thôi đúng không? Thì cái ví dụ như lời nguyền làm chậm này chẳng hạn này, nó là một chiêu màu vàng này. Nguyễn chú đẩy ngược này cũng gây ra nguyền rủa này, nó là một chiêu màu tím này. Thì mình sẽ học 2 chiêu này này. Mình sẽ đủ cả 3 chiêu, là một chiêu màu xanh lá, một chiêu màu đỏ, một chiêu màu vàng, một chiêu màu tím. Thế thì đây là một chiêu rồi này, đây là một chiêu nữa rồi này đúng không? Từ từ xem là còn chiêu nào. Đây, cái này cũng bị nguyền này. Tước đũa này cũng gây nguyền này. Nhưng mà tấn công một chiêu tước đũa này thì không hiệu quả. Flip pendle. Imperial. Tức là mình đây, mình sẽ cần cái này 2 điểm vào đây nữa là 3 điểm. Cái này không cần rồi nè. Bumbada này cũng mạnh này. Sendio này thì thôi này. Akio này thì thôi này. Levioso này thì thôi này. Depuso này chắc cũng thôi. Mình sẽ kiếm tầm khoảng mình sẽ đi làm nhiệm vụ phụ đi. Đây là cái công tác chuẩn bị trước thềm trận đấu với cả thằng Ranrock. Sẽ đi làm nhiệm vụ kiếm thêm kinh nghiệm. Mình lên tầm khoảng cấp 35. Thêm được một vài chiêu nữa mình cảm giác là đủ. Mình sẽ đi đánh nhau. Cũng nhanh thôi, hy vọng nhanh. Được tiên tri, tháp tiên văn, lớp bùa chú. Lớp tiên tri nó ở trên cái tháp tiên văn này đúng không? Nhưng mà tính ra đâu có phải là 3 cái đâu.
Chuẩn bị trước thềm trận đấu. Thống nhất là mình sẽ lên cấp 35 nhé. Mình sẽ cày từ giờ cho tầm khoảng 1 tiếng nữa để lên được cấp 35. Tập trung hết cỡ. So frustrating. You wanted to speak with me, mother? Tiện thể mình cũng khai thác thêm các câu chuyện của các nhân vật xung quanh nhân vật Your chính. message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But mother! My little gazelle, you are well Linh dương bé intentioned, nhỏ của ta. but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently Với tình hình này thì chắc chắn là khi mà mình chơi xong cái nhiệm vụ cốt truyện rồi thì kiểu gì thì game nó vẫn cho mình chơi tiếp tục các cái phần chơi khác xoay quanh Hogwarts này. Xoay quanh game này chắc chắn một điều như thế chứ không phải là end game luôn. Game khá là mở. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Hóa thú sư. Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their Tức là mình personality. sẽ hóa thành con thú đấy My à? mother is convinced that Thế my liệu form con is bé a này nó có dạy mình cái đấy gazelle không? because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits Con about bé me. được gọi là linh dương bởi vì là nó có khả năng hóa thành How con does it linh dương. feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Harlow, not hide from him. My mother Tôi chọn cannot cách know đối where mặt I am chứ không all phải the là time. bỏ trốn hay lẩn trốn án. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Thế là hết rồi đấy à? Tự dưng bạn lại đập đầu vào tường rồi. Thế là hết rồi đúng không? Chỉ là trò chuyện thôi à? Không được kinh nghiệm, không được cái gì à? Thật gì? Để nốt cái này đi.
I've always said that travel broadens the mind. Đi lần tít ở đây. Đi ở trong quán này. Hogsmeade, here I come. Ah, glad you came. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing. I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. I'll let you know when I have news of her location. Đấy, rồi sao nữa? Rồi sao nữa? Chỉ nói chuyện đơn thuần thế thôi. Ui trời. Đây, qua nhau đây rồi. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? Nó không có cái lựa chọn là ông ấy đã chết nhỉ? I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ramrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. Con này không biết là Then I tuổi shall thọ refrain của from phù telling thủy you to be này có cao careful không nhỉ? yet again. Nó But I giống người hope bình you will thường be. không ta? Of course. Your owl Bởi vì mentioned nếu you mà needing mình my có help cái with sự something. kiện này xảy I ra do. thì tại cái thời của I Harry thought you Potter might be mình just phải the là một huyền person to thoại do đấy. a favor for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Siêu cấp Sprottle. VIP Pro luôn She's đấy. lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity. Đúng rồi đấy. What with Nhắc đến khoản Ramrock's sinh dược thì phải đi loyalists mua máu thôi. disrupting the trade routes. Đi mua máu thôi. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Tượng Hogsfield. Hogsfield được tê lê đúng không? Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Dorothy. Dorothy nghe rất giống tên một phù thủy ấy.
trong chuyện Mark Bard Heaven. of Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. Excuse me, did you say something about Bard of Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph, only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot I did. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. Why would Bardolph want to get involved with the Ashwinders? Oh, he had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him. He vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive, or worse. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect hawk lumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawk lumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. Mình có How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawk lumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk lumps and collect the box of letters there. Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawk lumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Hope they know what they're doing. Brooms can be dangerous. This could prove dangerous if I'm not careful. Từ từ. Có cái điểm chiêm tinh này.
Đang buổi tối. Here's one of those tables Professor Shaw mentioned. Này là con ngựa à? À đây mình có thể dựa vào cái này để xoay này. Cái này mà xoay đúng là trên cái đầu này của nó này. Cái hình tứ giác này mà đúng là đúng. Đây. Không khớp à? Khớp phết rồi còn gì nữa? Cái này không phải nhỉ? Đây, mình thấy cái này khớp này. À đây rồi. Sao sư tử trông giống con ngựa. I'm famished. Protego, Stupefy, Confringo, Defender, Bombard, Stupefy. Is that Imperius wearing a woolly jumper? Ui, thằng này chết rồi ạ. Stupefy. Confringo, Protego, Stupefy, Defender. Mày nó chứ nó chết sẵn rồi, không dùng được cái phép này ạ. Confringo, Bombarder. Chết sẵn rồi. I want to know what really happened to him. Ui, nó chết rồi còn đâu nữa, nó thành thây ma rồi ạ. Mang tin buồn đến. Roundrock's loyalists are a menace. What can be done? Madam Beaumont, I believe I have some news of your brother. Badolf? What do you know of my brother? I regret to say that Bardolph had been turned into an Inferius, and I had to kill him. What? But
But how could you possibly think that an Inferius was my brother Bardolph? That's absurd. He was wearing a woolen Phải jumper nói sự thật, and tôi chưa biết knitted. làm sao. No. No. This can't be. I'm truly sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madam Beaumont. What more could I have done? Oh, Bardolph. Bardolph, my dear, dear brother. I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. My apologies. I've not been myself since we last met. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. It's Ranrock I have to thank for losing Bardolph. If only I could somehow rid our hamlet of these monsters. I'm simply at my wit's end. You said Ranrock's loyalists have set up camp here. Where, precisely? To the south, across the river. Last I heard, there were several loyalists in each camp. I won't go near them. Why don't you simply leave the area for now? Upper Hogsfield is my home. Bardolph and I grew up here. I can't believe he's never coming home. Part of me wants to avenge the loss of my brother, whilst another part of me simply wants to hide. I'm unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury, or worse. Please be cautious. We should not have to live in fear. This is our home. Has the situation with Ranrock's loyalists improved? I'm afraid not. I fear my brother. Do slow down. It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. Ơ, còn hát game rồi. Ô vãi cả Bill. Đây rồi anh em ạ. Vừa nãy tự dưng lại bị crash game, vẫn đang bay trên trời lại bị crash. Ồ, tôi không. I couldn't help but overhear. I'm unfortunate. Skip qua cái phần này. We should not have to live in fear. This is our home. It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. Đi dọn hai cái trại lính. One less human to worry about. Mình sẽ xử lý theo cái phong cách lén lút đây anh em nha. Revelio. I'll take them all. Run the other way when they see me, humans do. Every time. Totalis. Một này. Hai này. You will regret coming here. How nice of you to stop by. Đúng lúc nó quay mặt lại. Ôi sao bây giờ đông thế? Ở đây thấy có mấy thằng đâu mà, 3 thằng đâu cơ mà. How nice of you to stop by. Where did they go? Ui trời ơi, nó phát hiện ra rồi. Nhanh nhanh. Revelio. Hết rồi đúng không? Away without drawing my mother's eye.
Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. Lại gì nữa bạn? Bạn lại rủ tôi đi đâu? Rủ tôi đi trộm gà bắt chó à? Such arrogance. That was physical. That was unexpected. Really, it is. Confringo. Defender. What an unfortunate disappointment! Protego. One less human to worry about. Bury you in the deepest vault. Confringo. Bombarder. Are you quite finished? Ơi. What did you do? No! I will make you. Confringo. Bombarder. Protego. Stupefy. Stupefy. No! Confringo. Bombarder. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you know what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Ok bạn. Thì là từ hai cuộc trò chuyện kia là bây giờ lại đẻ thêm hai cái nhiệm vụ rồi. Vẫn giữ mục tiêu là ấy anh em nhá. Castle must have been quite stately in its time. Seems pleasant. Mục tiêu là cấp 35 nhá. Hello, Madam Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? Bằng sức mạnh của cháu chứ bằng nào? I managed to catch them off guard. Oh, I wish my brother could have done what you did. Perhaps he'd still be with me now. I'm especially grateful. You did, for Bardolph, what I could not. You saved our hamlet, my young friend. This will not be forgotten. I fear for other hamlets, truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. I should be going now. Thank you. Rồi lên cấp 30 chưa? Thank you. Sincerely. Ôi, chưa đủ kinh nghiệm lên cấp 30 à? Cô ở đây có bán máu không cô? Không hỏi được nữa. Biết vậy vừa nãy nó bấm hỏi là ở đây có bán cái gì thì khổ tôi không. Bây giờ này, tiếp tục mình đang còn dở cái nhiệm vụ đây nữa này, tìm cái đồ cho bà kia này. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Sâu nấm mình đầy trên người đây. Ôi, chứng tỏ để lên được cấp 35 nó cũng vất vả lắm. Better have a look around. See about the Hawklump's handbooks and letters. That's all the Hawklumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Bạn không gửi gì? Nhảy xuống đây bắt cá. Bạn thì không bạn được.
Confringo. Ô ô. Ở đây. Cái này khá là đuổi. Bọn này sợ ánh sáng này. Tầm này tiền nó không quá quan trọng. Ngày trước mình full 25 máu mình dùng hao quá. Ô kìa. Ô thôi. Pẹt phát chết. Confringo. Either I'll have to fight that troll, or work together. Trời ơi, con này thì cũng một phát ăn ngay thôi mà. Revelio. Dịch sâu nấm này mình đầy đi, nhặt lắm gì nữa. Confringo. Có gì ở đây? Xuống đây liệu có lên được nữa không ạ? Ơ, có mấy con cáo nhỏ này. Ồ, dưới đất có thư rồi. Gửi Sirona. Mình đã tạo ra một món quà nhỏ này cho cậu như thể hiện lòng biết ơn. Nếu cậu không đứng về phía mình trong mỗi quyết định từ mình trước, có lẽ mình đã rời đội mất rồi. Đạt được cúp quyết định. Nhà Ravenclaw sẽ không thể như vậy được không cậu? Của Sin, Sean. Thân mến, lo lắng về nhiều thứ được không giống như học sinh năm một khác. Nhẹ nhõm của chú nhấc bổng. Ồ, toàn những lời kiểu This must be Sirona's box of letters. Revelio. I should take this box of letters to Sirona. She'll be glad. toàn I những think cái that's kiểu everything. cái thư kiểu cảm Sirona would be ơn. glad to have this back. Thư cảm ơn kiểu hiếu. Quả sung quắt. Con sóc nó cũng xuống nó bơi cùng à? Rồi luôn, thế bây giờ lên kiểu gì? Bây giờ xuống đây rồi thì lên kiểu gì? Anh bạn có biết lên kiểu gì không? Con này là con thỏ. Ôi thôi xong tôi rồi. Giờ lên đây kiểu gì? À đây. Có chú trèo lên này. Đi lên đi.
Có một cái dương ở tầng bên trên này. Ơi. Ôi, khổ tôi không. Số vất vả. Thôi, bỏ qua cái giường này nhé. Thêm cái giường, thêm một đồ nó cũng chả giàu hơn được. Liệu có lên nổi cấp 3 năm với cái tình trạng này không nhở? Mình cảm giác như là lên hơi lâu. Từ nãy giờ mình hoàn thành được cũng 1, 2 được 2 nhiệm vụ rồi. Nhiệm vụ này nhiệm vụ thứ 3 này. 2 nhiệm vụ rồi mà mới lên được có một tí kinh nghiệm, cũng chưa nổi lên cấp 30. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk clumps for her Wiggamel potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. Maribel có phải là giáo sư Alex? One of the letters mentions Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 tâm thủ. years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. I saw a letter from someone named Mirabel. Is that Professor Mirabel. Garlick? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabel, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aiden. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aiden. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Ok là này. Rồi, lên cấp 30 này. 50. Đây là cái kỹ năng màu tím này. Mình học cái này trước này. Học cái này trước đi. Ví dụ mình có 2 đứa bị nguyền rủa, mình dùng chiêu này phát là chết cả 2 luôn. Mình sẽ dùng thêm những cái phép này này để tiến hành là tăng mục tiêu nguyền rủa này, vừa là phép phụ trợ này, 2 phép này vừa là phép phụ trợ vừa là tăng khả năng nguyền rủa này.
the knee reversal effects really so sinister? My father always taught me to wander. You're back! Nice to see you again. Mụ đồng xoay. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Rồi, tiếp tục đi làm nhiệm vụ. Đây thì cho xong cái nhiệm vụ này đi. Chuyện với đích này. Cái bảng chế đồ đâu nhỉ? Cái bảng chỗ đây. Bảng chế đồ. Chế máu không ạ? Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deke has had a thought. He... Yeah. Gì đấy? Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Mình có thể chế tối đa là 19 cái máu luôn đấy. Chế tiếp đi, chế tiếp đi, chế tiếp đi. Gắn đặc tính này. Tăng thêm các thương cho Bumbada. Vẫn là tăng thêm sát thương cho Bumbada.
Abandoned long ago, no doubt. This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside. Protego! Stupid! Confringo! Confringo! Bombarda! Confringo! Mới học thì cầm 3 cái ghép Levioso đấy mà. Phát mất hình ngay. It's shameful what you've done. Động tròn xoay. Cái động này mà nó lại hình xoắn ốc nữa thì thôi. Extreme Danger. Confringo. Revelio. Top. Mình đã thiếu mất 3 so với chỉ tiêu ta đặt ra. Mình biết thế nào? Mình biết thế là gì không? Nghĩa là người khách trung thành của ta sẽ bị thiếu mất chai thuốc co rút cho ông Simon. Bởi vì sự sai lầm ngu ngốc của mi sẽ không được ăn trong một tuần. Úi dồi, loan luôn. Ta cũng mong muốn mi tự trừng phạt mình nữa. Tobbs's master is awful. Vậy thì top chết rồi thì thôi. Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Cái xác top ở đây thì thôi. Confringo. Cái này. Úi, người này không dùng được phép. Confringo. Protego. Defender. Abada. Bombarda. Top ơi. Vô ở đây. Revelio. Confringo. Ui, con nhện to thế. Revelio.
Rồi, lành ít giữ It nhiều looked as if rồi. Pops was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Defender! Confringo! Bombarder! Protego! Defender! Confringo! Bombarder! Ui, nó nổ. Revelio. Confringo! Rồi, thêm mình máu nữa này. Ở đây cũng có đường. Không được. Trông có con nhện to ghê thì đúng là anh bạn top này lành ít giữ nhiều rồi. Revelio. Chưa đi à? Confringo! Defender! Bombarder! Protego! Confringo! Chủ nhân, nếu người tìm top thì nó đã lấy mất những con đỉa ở đây. Đã tiến vào sâu bên trong, tôi hy vọng chủ nhân sẽ đợi nó. That didn't sound particularly reassuring. Confringo! Ô, trượt xuống đây là không đi ngang sang cái lối bên kia được nữa rồi. Ôi, top này lành ít dữ nhiều rồi. Top ơi là top. Thấy cái xác khô như cái top mỡ này rồi. Con điện chúa đi rồi. Rồi. Confringo! Defender! Bombarder! Mày này thì cũng chỉ một hit. Mày to với tao nữa à? Ui, đúng là cái tổ này. Bombarder! Protego! Confringo! Còn qua đây nữa đấy. Defender! Thấy con nhện to kia chưa? Thấm nhuần tư tưởng chưa? Bombarder! Thấm nhuần tư tưởng chưa? Thấy con nhện to đấy một hit là đi chưa? Tầm này ta không có nể nang gì nữa đâu nhá. Đang đi tìm người chứ phải tìm nhện chúng mày đâu mà. Revelio. Cái này sẽ là hang có đồ này.
Nó vướng cái này. Hai cái đầu đấy thông nhưng mà nhện to mới chả nhện bé. Nhện to này chỉ one hit. Top ơi. No. I have a feeling that house elf is Tops. Chủ nhân, nếu người tìm thấy cơ thể của Top, con nhện nó lớn lắm. Top đã khiến người thất vọng, xứng đáng với trừng phạt. Top đang thấy yếu, Top phải ngủ. Poor Tops. Left here alone with the spiders. Ôi, Top thành cái Top mỡ rồi. Rồi. Ở đây không tele được rồi. Rồi. Cửa này không kỵ đi được rồi, nhưng mà phải phá trước. Ở dưới này thì không dùng được phép. Mày có liệu hồn với tao với con nhện nha. That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave. Cái lối ra vào cái hang này ở đâu vậy? Một lối nào thông ra phát ra luôn chứ. Mình đang đi ngược, mình đang đi lại cái nối vào lại à? Cũng trượt xuống này. Tôi dở rồi. Giờ rồi lạc rồi. Khốn khổ khốn nạn cái thần tôi không. Ôi, lại trèo trèo lên. Đúng bị lạc rồi. Đi một vòng rồi. Thế thì chắc chắn là mình nghĩ là cái cửa chỗ bơi bơi kia là có khi là ra được đấy. Ở đây có khi lại ra được á. Có thuyền ở đây này. Thuyền ở đây thì chắc chắn là cửa bơi bơi kia là ra được. Đây, chỗ này. Confringo. Ui, nó không phải là đường ra. Nó chỉ là nơi để mà lút đồ thôi. Trời ơi. Thân tôi không. Thế thì đúng phải chạy ngược lại cái hang này rồi.
Cái này thì làm sao được? Ơ, vừa nãy mình có cái lối nào mà mình đi ra được cơ nhỉ? Ra được ra cái đầu ngoài ấy kìa. Mà cũng trượt xuống rồi. Cái lối mà ra trước cái chỗ trượt. Chỗ trượt là không thể đi qua nữa rồi này. Ôi, tốn thời gian quá. Phù thủy siêu cấp cái mẹ liệt thu. Lạc đường. Khổ. Văn đích. Vừa nãy là mình bơi sang bên này. Sang bên này để về bên này. Thì nói ra nó phải ở bên này chứ đúng không? À đây rồi, ôi rồi ôi. Khốn khổ khốn nạn thân tôi không. À trưa này tôi vừa mới ăn lẩu dê xong anh em ạ. Hôm nọ thèm nhưng mà quên mất. Nọ thèm quên mất, bận rồi cuối cùng lại quên không gọi là dê ăn. Thế trưa nay vợ tôi gọi dê về ăn, tuyệt vời mặt trời. Cái miếng cà dê ấy các bạn, cái miếng cà dê lúc mà người ta thái ra nó phải to bằng 3 đốt ngón tay. À đâu, nếu mà giơ ngón tay ra một cộng đốt ngón tay lại thì nó phải bằng 6 đốt ngón tay. 6 đốt ngón tay. Nhưng mà đến khi mà cho vào nồi nhúng xong phát bỏ ra luôn, các ông biết nó còn bằng nào không? Nó còn đúng bằng 1 đốt ngón tay. Ui, nó quắt hơn cả cà bò ấy. Cà bò thì bình thường nó to lắm. Cà bò bình thường nếu mà cái quả cà bò mà bằng cái nắm đấm chẳng hạn, thái miếng ra tròn to, đường kính cỡ tầm khoảng đường kính miếng cà bò cỡ tầm khoảng 7-8 cm thì đấy, thì đến khi trần xong thì nó chỉ còn cỡ tầm khoảng xem nào, thì đường kính nó từ khoảng 4 cm. Đúng, cũng đúng, nó tiêu hao mất một nửa. Nó hao mất một nửa, thậm chí là 1/3 ấy chứ. Không vui rồi đấy ạ. I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly, and will raise a glass to him with a heavy heart. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. 180 kinh nghiệm. Chỗ kia còn chưa nổi 1/10. Chai rồi.
a moment. Deke has an idea. Ôi sao lại có xiết? Trồng bạch tiễn đi chứ. Trồng bạch tiễn đi. Chậu to này. Chậu to chỉ trồng được một cây được à? Khó chờ tí không ạ? Hey. Đi làm thêm. Cứ nấu đi chứ. Đi quay lại lấy. Chú ngựa con chết cháu. Đi bắt ngựa nè. Ngựa này tôi có mấy con rồi mà. Hay là mình cứ đi đánh cái nhiệm vụ cuối cùng rồi đi nhỉ? Ôi, không có level 35 gì nữa. Thằng Tiến. Máu lắm rồi. Không thể chờ được. Ui dồi, nhưng mà để mà lên được level 35 nó sẽ lâu lắm. Tưởng là ví dụ như là tầm khoảng 5 nhiệm vụ gì đấy thì mình sẽ lên một cấp, nhưng mà không. Vừa nãy mình làm xong đến tận 3 nhiệm vụ mà mình mới lên được cái bạch kinh nghiệm nó có chút xíu à. Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivanders with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart. Are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... He destroyed so many lives and he wouldn't have stopped. I'm glad I was able to put an end to him. You're right. He wouldn't have stopped. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. Quá đơn You giản luôn. understand now Cái thử why thách all của of các this thầy was là chưa đủ necessary. hòa. The port key, the vault, the locket, the book, the trials, to ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, and I did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy in your hands. Rồi còn có cả phép Avatar. Kendavra. Một phát ăn ngay. Cao thủ võ lâm luôn đấy chứ. That must be the way to the repository.
Cái bể chứa ngay ở bên dưới này à? Ôi, nhưng mà sao cái nhiệm vụ này lại có hình của giáo sư Fix nhỉ? We can only hope that we're not too late. And Chẳng that có we lẽ find nothing but a repository undisturbed beyond this door. sao cái hình này lại có hình của cái nhiệm vụ này? Nhiệm vụ này lại có hình của giáo sư Fix. Chẳng có lẽ cái vụ này là thầy Hiệu à thầy? Giáo sư? Ôi giời ơi. Tôi lại xin nhắc lại về cái phép tiên tri của tôi. Tôi rồi, tôi tiên tri được là thầy sẽ Hiệu rồi. Thầy ơi là thầy. Có thầy ở ngoài đi. Now, I can assure you they will in the future. Were you able to reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. Ôi, cái máy khoan này. The goblins. Let's go. Ở khu này chắc là không có đồ để lượm lặt gì đâu. Cannot be far behind. Em sẽ cố gắng tiêu diệt tất cả. Mấy thằng ôn con ra đây xem nào. Một này. Phá khiên này. Mày này. Ui. Thầy ơi, từ từ. Rất là láo, tao ghét nhất là những thằng đứng xa bắn tao. Để em nhặt. This drill stands between Đồ us nữa and thầy ơi. him. We need to move it. One moment. Đi vào. Let's go. Ok thầy. Chiêu kia của em hồi rồi đấy thầy ạ. Mày ơi, một phát ăn ngay. Ui, thầy ơi. Ui. Ầu đấy con chó. Ui. This one's almost down. Ui. Ầu đấy. Nhân này. Ui. Ôi, tiết kiệm chiêu kia. You're no match for us. Tiết kiệm. Có nghĩa là gặp mấy cái con to này mình dùng cái phép ấy nó sẽ ok hơn đấy các ông ạ. Cái phép Imperial này sẽ ok hơn đấy.
này trong Cùng Ba Đà đi. Ê, ngắm cái gì thầy? Professor, that wall, that's the way forward. Very perceptive, my young friend. It worked. Let's go. Hay là mình dùng linh hoạt chiêu nhỉ? Từ Lumos. dùng Cùng Ba Đà này. Bên cạnh này mình sẽ sử dụng Pip này. Vẫn Incendio. Trên sử dụng thêm Crucio này. Không, Imperio. Ranrock must be getting closer to finding the repository. I fear you're right, Professor. Có hai tổ chiêu mới. There's nothing we can do. Lên và phải. Lumos. Lumos gì nữa thầy? Listen, more goblins obey. Flipendo. Arrest those. Rather unwise coming back this way. Not quite. There you are. Flipendo. Arrest those. Potato. Stupid one. You think this is funny? Arrest them, momentum. How nice of you. Flipendo. Imperial. Against Red Rock Zombie. I won't rest. Flipendo. Stupid one. Arrest them, momentum. Phải có tí khống chế. These tunnels haven't brought us much Có luck tí so khống far. chế đánh áp được. Quái to thì không thể khống chế được nó thì không nói. We're getting closer, Professor. Cái That nhỏ way. này đánh đúng là phải có tí khống chế. Dễ hơn ạ. Rồi. Mình sẽ Imperial lên một con đôi. À, có bà cô để giúp đỡ luôn. Ui, hai bà cô luôn. Một ông thầy nữa luôn. Ui, cả là sáp luôn. Ui, cả ấy luôn. Phó hiệu trưởng luôn. The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. Steer them this way. We shall make quick work of them. They got this. Bắn pháo hoa các kiểu là điểu luôn. Xanh đỏ, tím vàng. Hoành tráng quá. Rebellion chắc chắn là không có gì để nhặt đâu. Mà đánh nhau như này là có dương nhặt đấy. Mấy thằng con. Ô, định ra tay. Someone's here. How nice of you. Ui, tôi thích mày. Ui, đấy, cancel được luôn à.
Tuổi. Bắn hay lắm. Tính ra cái thằng đấy bắn đầu. Thì cũng chỉ one hit. Defender. Phép đẹp Buso của ông này mạnh thế. Đánh choáng được con trôn này luôn ạ. Bình thường mình đâu có đánh được đẹp Buso của nó đâu. Ui, ô may quá. Tí nữa thì bẹp dí luôn ạ. Ui, làm cầu luôn này. Phá cầu luôn cô ơi. Phá cầu đi đếm vậy. Ui, chắc là đến đoạn đánh nhau với Ranrock rồi đấy. Ui, chưa đánh nhau Ranrock à, vẫn phải đánh hai cái con to tổ bố này à. Trời ơi. Đây là sân nhà mà phải đánh với hai con này á. Rõ ràng đây là sân nhà mình cơ mà. Cái đũa phép ở trong cũng đẹp hết rồi. Mày chém thử tao xem. Ui, nhưng mà tôi cảm thấy cái đũa cơm nguội ấy nó vẫn mạnh nhé. Cái lúc mà mình đánh ở trong cái quá khứ, mình cầm cái đũa cơm nguội, mình được trải nghiệm cái đũa cơm nguội ấy. Đánh cái đũa cơm nguội thích vãi ra, một one hit chết luôn một đứa, one hit chết luôn một đứa. Cái phép chém gió Hasagi đấy là chém phát là chết luôn một đứa, chém phát là chết luôn một đứa. Chém vậy nó mới thích, mà lại còn là chém tử thần nữa chứ. Ôi đây rồi, thầm chứa nỗi đau đây rồi. We made it. I'm relieved we got here before Ranrock. I can't believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good. But she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you. What Isadora showed you. You are now the keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? I have decided to open the repository. Its power cannot lie dormant for centuries more. After everything you've seen, what about Isadora's fate? Con muốn sức mạnh này cho bản thân. Cái này là chắc là theo kiểu backup là
Con chỉ nói đùa thôi nè. Sức mạnh này không nên được giữ khỏi thế giới. Không nên giữ khỏi thế giới, tức là hủy nó đúng không? Con muốn sức mạnh này cho bản thân. Nghe nó có vẻ nó tham vọng, nó Slytherin lắm không ạ? Con muốn sức mạnh này cho bản thân. Dora wasted her ability trying to save people from themselves. I will not let others dictate what I do with this. My power. You cannot possibly mean that. You, of all wizard kind, are wholly aware of the misery and pain that could cause. Có chuyện này không ai ngờ tới. Có khi nào... thế có khi nào mình là người ra tay giết ông này không? The arrogance of wizard kind. Từ. Kiểu gì thì kiểu cũng có cái kết, cũng có ending cho cái việc lựa chọn ở đây. Enough, Ranrock. It was never yours. Cái đũa xịn đâu? Sao không lôi ra mà dùng? Thằng này cũng có đũa. Miriam's wand. Ui, đũa phép của vợ giáo sư. Over the container. All of this could have been avoided. Foolish, self-important. Ông cầm mẹ mồm ông đi. Cái sức mạnh này phải là của tôi. Tôi sẽ trở thành siêu cấp VIP Pro. Ui, nó liếm mất cái sức mạnh này rồi. Trời ơi, nó phá cái sức mạnh này rồi. Cái gì đấy? Ui, nó hấp thụ cái sức mạnh này à? Ôi, thế còn phần của tao thì sao? Ôi, Ranrock. Ui, nó hớt tay trên ngay tại thời điểm mấu chốt ạ. Ui, nó biến thành con rồng rồi kìa. Trời ơi ạ. Thầy thấy chưa? Thầy không để em hút nhanh cái sức mạnh đấy, giờ thì nó hấp thụ mất rồi kìa. Nó cướp trên rắn nước luôn đấy thầy ơi. Ui, ui thầy. Ui, giờ lại còn trượt ván nữa. Đi fit Ranrock rồi. Đi fit kiểu gì? Đi fit kiểu gì? Đứng ở đây đi fit à? Có khi mình chưa đa dụng đấy. Ui! Ui, sao đánh được nó này? Cơ chế counter à? Chưa đa dụng rồi. Đây này. Mày. Ui, đậu đi. Ui. Màu vàng kìa. Cửa đi. Ui. Ui, không đỡ kịp. Lại phát đỡ đi xem nào. Lại phát đỡ đi. Ui, lại đỡ chết rồi. Ui, cái đấy mình có thể bấm mấy được đây. Ui, phê 2 à? Ui, rồi thế nhờ. Ui. Ui, đây đỡ trượt được thế nào? Đây, quả này thì không trượt đâu. P2 à? Đùa ra. Nó là dễ.
Mày này. Nó là dễ. Mày. Đưa đi. You can't stop me. Cái này ngăn cản tao được đâu. Ui. Cái kia. Phép đỏ kia. Ui, phép đỏ kia. Ui. Tím kia. Phép đỏ kia. Đây không? Phép tím kia. Ok. Bùm xa. Bùm xa. Ui, choáng đi. Phép tím này. Mày. Mày. Ui. Nó vào gộp bê. Mày này. Thể hiện đi phép màu vàng. Rồi. Ui, cái đóng phép màu đỏ. Để phép thi đấu. Ui. Không đủ. Ui. Đúng rồi. Đi đâu nữa đây à? Đi dưới này à? Dưới này à? Góc hơi hẹp nhỉ? Can't run forever, Ranrock. Sẵn mấy cái phép này đi. Phép vàng. Phép đỏ. Phép tím. Ui, xa quá không được. Nhanh lên phép tím. Ôi, mạnh quá. Được rồi. Bất dung thứ. Ui, bất dung thứ kiểu gì nữa. Lại con tắc ghét là nó rồi.
Rồi bình tĩnh lại rồi. Ui, mất phép vàng rồi. Ô kìa. Ui, bị quay như trong này. Có tí thôi. Quay đây. Một pha. Lại đủ lặng nè. Không target của nó rồi. Target của nó. Ở đây để chơi mất với nó. Ui. Sao quá. Vẫn chưa được à? Hết máu rồi đấy, hết máu để cắn rồi đấy. Đây. Đây. Ui. Trả cho mày này. Ui. Sao không ấy được vậy? Rồi rồi. À, khó quá, chiến đấu với con này gian nan quá. Ui. Ui. Đi bốc. Rồi kịp. Ui.
tím à? 3 này. Tóc biếm. Trả lại cho mày này. Ui. Mất. Ui. Cứng rồi. Của bố đây. Rồi, cơ chế này. Ui, không biết màu vàng. Gì nữa? Muốn gì nữa? Ui! Ui, vẫn phải làm cơ chế. Mất chiều rồi. Ui, có tiếng á. Ui. Ui. Sắp màn rồi. Ui. Ui. Ôi thôi, hiểu rồi. Ui. Khó quá. Làm cái gì? Ui. This ends here, Radrock. You can stop me? Ui, mất rồi. Ôi, nhạo rồi. Lại. Tức là mình không, bây giờ từ từ đánh cái đoạn này nó lại oái oăm một tí là trời ơi.
Từ từ. Ui, hỏng luôn gáp avatar rồi. Rồi kệ. Đang ngay cấn. Grab rồi, cái app. Animate desktop rồi. Kệ đi. Tắt luôn. Một này. Bình tĩnh ăn được thế này. Hai này. Ba này. Bốn này. Đâu rồi này. Đấy là camera này. Đỡ này. Đòn này. Cắn gió kiểu này. Nghĩ là sao phải làm cơ chế rồi đó. Ô, vẫn chưa phải làm cơ chế à? Ui, máu vào này. Từ vẫn ăn được. Ui. Hay không phải làm cơ chế nữa. Mất trong thứ. Không đang mà. Ui. Lại sáng bàn rồi. Hay quá. Mày hẹo rồi đúng không? Ui. Vãi cả Bill đánh nó hết máu rồi cuối cùng. Ôi, tôi cuối cùng lại như thế. Rõ ràng đánh nó hết máu rồi mà. Tôi chỉ làm cơ chế một lần thôi. This ends here, Ranrock. You can stop me! Arrest the momentum. Ui! Tắt em! Không phải là cơ chế này. Đau chưa?
Ui. This is for Professor Fig. Defender. Bombarder. Confringo. Ui, không kịp. Ui. Defender. Ui. Confringo. Bombarder. Chấm máu nè. Ui. Khó thật đi nhở. Không phải là khó lắm tại có gì đi về. This ends here, Radrock. You think you can stop me? Defender. Một cầu này. Hai cầu này. Bốn cầu đúng không? Ba cầu này. Bốn cầu. Defender. Confringo. Máu này. Lùi ra này. Xả đòn này. Né này. Ui. Né này. Xả đòn này. Kẻ lửa chưa? Ui. This is for Professor Fig. Chém gió này. Bạn đòn này. Kẻ lửa đi. Kẻ bắn nữa này. Tao biết tên chế của mày ở đấy. Rồi, hay quá. Lộn nhau liên tục, tránh trường hợp có xuống khe lửa. Ui, vẫn còn cơ. Làm mất à? Làm gì còn phép vàng. Liên tục là phép vàng này nào đâu ra. Đây rồi. Ui, đến lúc đây rồi của nó thì đến lúc đây rồi thì lại cay thật. This ends here, Radrock. Tay anh tiếp vào này. Arrest the momentum. Đâu?
Ui, ui, chủ quan. Ui. Cú đam nó luôn ạ. Ui. Ui. Ui, thảm quá. Đánh nhau trong cái màn hình xám này. Vẫn chưa được à? Vàng này đúng không? Cùng nhé này. Một chiêu này. Chiêu này hồi lâu thế. Đổi chiêu. Đổi chiêu khác, chiêu này hồi lâu vai cả đái luôn á. Đây rồi, quả này to vãi cái này. Mày quá. Bố mình xích tụi mày rồi. Ui, cái chiêu đấy nó hồi chiêu lâu vãi cả ra. Ui, khống chế cái sức mạnh này luôn à? Ui, mình khống chế xong mình hấp thụ luôn à? Vai cả Bill. Ui, đây là ending theo hướng ấy này. Thu thập lại sức mạnh rồi. Trông hoành tráng chưa? Tôi trở thành top 1 server rồi. Tí phải lên YouTube xem ending, xem các cái ending khác. Tôi cũng hơi tò mò với các cái ending khác đấy. Thế giáo sư có chết không?
Professor Eleazar Fig. I dare giáo sư say vẫn he chết à? was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, whom we lost much too soon as well. Yeah. Professor Fig giáo sư vẫn chết. represented the best of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Ôi, giáo sư vẫn chết à? Those that knew him best will Kiểu agree mình hấp that thụ we sức must mạnh nên now mình cứu được giáo honor sư him chứ. as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully, justly, and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! Professor Fig. Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. I wish the same could have been done for my uncle. I wonder if there's a chance Anne would meet me. Sebastian, I can't imagine what you and Anne are going through. Perhaps you'll hear from her soon. I hope so. I'll let you know. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did, but it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not heard. Wait, what are you saying? It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood. It was Rookwood all along. This can't be. It was the Loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, well, he didn't want anyone to know. So he cursed her. And she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Thank you for telling me. It wasn't a goblin. I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. Victor Rookwood. But it was never that simple. Mấy đứa là cái đứa mà đã nguyền rủa An. I'll find out the said word when I know more. Yêu tinh. Mình phải đánh cái thằng kia có khi phải đến 5 lần, 6 lần đấy nhở. Cái cơ chế của nó lúc đầu hơi khó nhận diện. Bởi vì có lúc nó full 1 lần, có lúc nó full 2 lần.
Congratulations. You have complete story of Hogwarts Legacy and reached the end of your school year. Và kết thúc năm học. Hoàn thành cái cốt truyện của Hogwarts Legacy và kết thúc cái năm học với cái bài kiểm tra nhanh về cái gì thì đây là thời gian tốt để review your field guide process, explore the world, khám phá cái thế giới, finish anything remain, relationship, storyline and side quest, and complete your field guide as you see fit. Nó bảo mình là kết thúc rồi. Đây là cái thời gian tốt để xem lại các cái field guide và hoàn thành các cái nhiệm vụ còn đang dang dở, quan hệ còn đang dang dở trong story. Ấy, đánh tuét cả đít ra như thế mới được có 260 kinh nghiệm. Thế thì cày đến cấp 35 thì có mút mùa. I've thought about what you told me in the Great Hall. I would like to speak with you. Meet me in the Undercroft as soon as you can. Lại có cái gì đấy Đức Nhật? Ô, vẫn còn nhiệm vụ chính này. Con mắt dò mó của cô Weasley. À, có phải là con mắt dò mó của cô Weasley? À, có phải là cô tò mò với cái chuyện tại sao em lại hấp thụ cái sức mạnh đấy không? Em muốn trở thành top 1 server. Đó là lý do. Em muốn trở thành người quyền lực nhất. Giờ đi gặp Đức Nhật xem nào. Mật thất đúng không? What are you up to now? My side of the dormitory is always. Tôi đi xuống ở chỗ nào ấy. Đấy, đoạn này di chuyển rất là mượt nhá. Quay cũng rất là mượt nhá. Không hiểu nó bị lag từng lúc hay sao. À, tôi biết tại sao mượt rồi. Tôi biết tại sao mượt rồi các ông ạ. Cái phần mềm làm cái avatar con mèo cái kìa, nó ngốn rất nhiều GPU, nó ngốn đến 50 mấy phần trăm, 30 mấy phần trăm GPU cơ. Phát đi phát là nó mượt như gái 18 luôn này. Ôi, quay nó không bị lag. Thế thì phải làm sao khắc phục được cái đấy nhỉ? Khắc phục kiểu gì với cái đấy nhỉ? Có cái nào không nhỉ? Phải nhớ mỗi cái phần mềm có mỗi tí đấy thôi mà không ngốn vậy cơ. I'm glad you came. Sebastian, I've received your owl. What's happened? Ominis spoke with Anne about what happened with my Uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry. But I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all Không, tôi sẽ không down. từ bỏ bạn đâu nhỉ ạ.
Anne may just need some time. Cứ yên tâm, tôi biết Surely thừa one là day bạn she'll be able to làm như forgive thế you. cũng một phần là do tôi bơm vào. Nhưng mà đúng vị trí là một người anh thì tôi nói thật là nếu là tôi cũng làm như thế. Làm mọi cách để cứu em gái mình. But I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. I'm glad you came to Hogwarts. Tôi vừa được một cái achievement đấy anh em ạ. Chơi choét tí tôi chả được cái achievement nào. Đây. Cô Wesley. Cô lại gato với sức mạnh của em đúng không? Cái lối ra nó ở đâu nhỉ? Không yêu không thương thì nói ra. Tại sao lại đối xử như thế? Cô lại gato với sức mạnh em hấp thụ được. Tinh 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 tinh. Giờ mình là top 1 server rồi ấy. Mình là number 1 trong giới phù thủy rồi ấy. Thế thì mình đi làm mấy cái nhiệm vụ vặt vãnh thì nhiều khi nó hơi bếch. Revelio. Vật thể biến hình một phần. Tách trà biến hình một phần. Này có vẻ là một lỗi sẽ được khắc phục của học sinh năm thứ 2. Nó đóng vai trò như một câu chuyện cảnh báo cho những học sinh coi thường sự phức tạp của phép biến hình nghệ thuật biến hình. Nó đâu? Revelio. Nó đâu? Cái ấy nửa con chuột ấy đâu? Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a grapphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even took it upon yourself to help Professor Black's house elf. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Mr. Sallow. I believe it's been a difficult year for him. He was lucky to have... Thank you, Professor. No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. Cẩm nang của em thu thập được nhiều phết rồi đấy. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us.
Gửi giáo sư Weasley. Cảm ơn cô vì bức thư cũ. Tôi vô cùng vui mừng khi biết rằng trong lứa học sinh năm 7 gần đây có một số hứng thú và phù hợp với việc làm tại bộ. Tất nhiên, điểm OWL của chúng sẽ được xác nhận sau. Những ý kiến của cô cũng mang giá trị không kém trong chương trình tuyển mộ của chúng tôi. Cô đã có một góc nhìn rất đặc sắc khi chia sẻ về kinh nghiệm của mình với chúng tôi và khiến tôi vô cùng cảm kích. Lúc thì xưng hô là tôi, lúc của chúng tôi. Tôi sẽ chờ những cập nhật tiếp theo liên quan đến học kỳ. Trân trọng, Faris Spavin, Bộ Pháp thuật London. Rồi, úi dồi, bị sát rồi. Bẫy à? Revelio. Cái nhiệm vụ chính lại bị khóa rồi. The Hogwarts. I should attend the end of year feast in Great Hall. Tôi nên tham dự cái buổi party kết thúc năm học tại Great Hall, yêu cầu cấp độ 34. Cấp độ 34 à? Cấp độ 34 mới có nhiệm vụ này. Revelio. Bộ 34. Aloha Mora. Lại ngứa nghề siêu trộm. Uầy, có cái tay cầm thì dễ hơn bao nhiêu anh em nhá. Tức là mình lướt qua đâu mà nó xoay là nó sẽ rung nhẹ một cái là mình sẽ biết để mình bách lại nhá. Revelio. Levioso. Thôi anh em ạ, có lẽ là mình kết thúc cái series Hogwarts Legacy tại đây thôi. Đây là cái series thứ hai mình làm sau series đầu tiên là series Stray. Cảm ơn anh em đã theo dõi mình từ đầu đến cuối của cái series này. Thì để xem nào, cái hiện tại là mình đang cấp 30 rồi này. Mình đi được 50% con game này, tất cả mọi thứ thử thách sưu tầm các kiểu đi được 50% con game này. Nó sẽ còn rất nhiều thứ, còn thử thách Merlin này, còn một số cái thử thách giải đố ở cái cầu chẳng hạn, hay là bộ sưu tập các kiểu đà điểu này vẫn chưa full thì có lẽ là hay là đi đánh trại rồi là giải các cái điểm liên quan đến sức mạnh cổ xưa. Sẽ rất còn nhiều thứ để khai thác đủ 100% của con game này. Thì có lẽ là cái này mình sẽ, hoặc là đây khi nào cấp 34 này mình sẽ tham gia cái tổng kết cuối năm tại Great Hall này. Đấy, tại sảnh đường chính này. Thì
Có lẽ là mình sẽ vẫn chơi tiếp con này để khám phá thêm, nhưng mà mình sẽ không làm video nữa. Thì anh em kết thúc cái series cốt truyện ở đây thôi. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều nhé. Chào tạm biệt anh em, cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em có một kỳ nghỉ lễ thật là vui vẻ. Oánh con bot đá dày thật chị. Anh em nào chưa sub, chưa đăng ký cho mình xin một sub nhé. Mình cảm ơn anh em rất là nhiều. Tạm biệt anh em. Chúc anh em có một kỳ nghỉ lễ thật sự là vui vẻ bên người thân và gia đình. Tạm biệt anh em. Bye bye. Hí hí.